Con cứ đồng ý yêu thương và ở bên cô ấy trọn đời, lúc vui cũng như lúc buồn, lúc khỏe mạnh cũng như lúc đau yếu, lúc giàu có cũng như lúc nghèo khổ. Dù có bất cứ chuyện gì xảy ra không, con đồng ý. Khoan, thiếu cha ơi, còn cả khi con xinh đẹp cũng như khi con xấu xí, khi thanh mảnh cũng như khi to béo, khi trẻ trung cũng như là lúc già nua nữa. Thôi nào, đừng đùa nữa, cô dâu xinh đẹp nhất đời anh. Em không đùa đâu, bởi vì em đã 25 tuổi rồi, không còn là 20, độ tuổi đẹp nhất cuộc đời đâu anh. Mà anh có biết điều tồi tệ nhất khi phụ nữ bước vào tuổi 25 là gì không? Anh còn nhớ hồi em 20. Em cứ ăn đi, anh chỉ cần nhìn em ăn là anh hạnh phúc rồi. Nhưng khi em 25, thậm chí chỉ hít không khí thôi, em cũng có thể tăng cân. Rồi thì vì con chúng ta, em có muốn ăn kiêng cũng không được nữa. Ăn nhiều thì con đó khỏe em ạ. Lại ăn, suốt ngày ăn. Thế này sinh con xong, bao giờ em mới lại dáng đấy. Nếu như ngày xưa, em là cô người yêu mình hạc sương mai, em cứ ôm chặt anh vào nhá, không gió thổi bay em mất đấy. Thì sau khi sinh, anh ngồi lì lên cho em ngồi với, em sắp ngã đằng sau rồi đây này. Bụng anh chạm cả vào còi ở đây này. Em cũng không phải là gái 20 để mà... Giờ đây mặt em ra nắng một tí thôi mà đã chi chít vết nám với tàn nhang xấu xí rồi. Nếu như ngày xưa... Trời ơi, gấu của tôi đáng yêu quá đi mất. Trời ơi, vợ của anh đáng yêu quá đi mất. Em không đùa đâu, bởi vì em đã là phụ nữ 25 rồi. Em cũng không phải là cô gái 20, ngực tròn đầy, bụng nhỏ lưng thon để mà mặc gì cũng đẹp nữa. Cuối cùng thì bưởi cũng đều thành mướp, chỉ có bức tường là trường tồn với thời gian thôi. Em sẽ như vậy đấy, rất nhanh thôi. Vậy anh còn đồng ý lấy em không? Có đồng ý không? Có đồng ý không? Còn em đồng ý. Em đồng ý vì anh mà sinh con, mà dạn nứt, mà béo, mà xồ xề. Em đồng ý vì anh mà từ bỏ hết những món ăn em thích, mà biến ăn kiêng thành sự nghiệp cả đời của em. Em đồng ý vì anh mà không ngủ nướng, hàng ngày dậy sớm tập thể dục để anh không xấu hổ mỗi khi đi cạnh em. Em đồng ý vì anh mà thuộc tên hàng trăm loại mỹ phẩm, vì anh mà đắn đo chuẩn bị thật lâu mỗi khi ra ngoài. Vì anh, em sẽ tìm mọi cách để giữ gìn nhan sắc của mình. Còn anh có đồng ý mãi yêu em, kể cả khi em xấu và già đi không? Anh đồng ý. Anh đồng ý. Anh đồng ý. Anh đồng ý.